cái đường tra câu y này, ví dụ như này thì đầu tiên sẽ nhập vô phần C, nhấn vào chữ viết đây, sau rồi nhập số dữ liệu điều tra là bằng 200, cái này là bằng 30, cái này là bằng 30, cái này là bằng 700, đổi sang đơn vị in từ in lên mini, sau đó đổi một chiều lại là bằng 270 độ cho hợp lý. Sau rồi chọn số khối element thì bằng 200. Còn chỗ Meteor Electric Molecule thì chọn là VBA. Sau bấm Computer, nó sẽ được mình cái này. Thì đây là phần X, còn đây là phần Y.